Tôi xin giới thiệu với các bạn tiếng ran ẩm. Thì cái tiếng ran ẩm này nó xuất hiện khi mà không khí làm chuyển động các lớp dịch tiết trong phế quản và phế nang. Tiếng của nó thì nó có cường độ to nhỏ không đều, âm độ cao, âm sắc như tiếng lọc sọc của khí và dịch pha trộn với nhau. Các bạn sẽ nghe thấy ở đầu thì hít vào và đầu thì thở ra. Các bạn lắng nghe.